mới ngồi đây nha. Mấy ngồi đây chơi với chú ngoan nha, đừng chạy lung tung nè. Bác ngoan là sau chú lại dẫn chơi tiếp nha. Bác ngoan nha. Để vài bữa chú lại dắt qua chơi với mấy bạn chó tiếp nha. Thế nha. Mới tắm rửa xong thơm quá. Có thấy cây hồng đây xa trái không? Không được chú mới dắt má đi ăn á. Bánh gì vậy? Thôi ngồi đây đang ngốc ở nhà đó. Luộc cho mát. Rồi. Mát ăn đi. Để tí em bánh cho mát nha. Rồi trời ơi. Vô ăn nào. Có không? Rồi. Bỏ vỏ ra. Cho bánh này. Nó vỏ với ta, biết lột vỏ luôn. Đưa vỏ ra. Mấy nước này. Giỏi. Ngon quá. Lần sau chú là dắt mắt đi chơi nha.
Bác ăn nhanh thế, không coi à. Cho mát nè, ăn từ nó cho mát. Chú luộc quả mới cho má.